biết những gì mình đang có, chỉ là ngỡ chúng sẽ không bao giờ mất đi mà thôi. Hãy tranh thủ tận hưởng mỗi việc nhỏ trong cuộc sống, vì mai này nhìn lại, bạn sẽ phát hiện ra kỳ thực chúng đều rất quan trọng. Có một vài thời khắc khi trở thành hồi ức rồi mới thấy hết sự quý giá. Thông thường khi bạn nỗ lực hết mình, người khác chưa chắc sẽ để tâm. Chỉ cần thôi cố gắng, người ta lại chú ý. Đôi khi trời không cho thứ bạn cần, không phải vì bạn không xứng đáng, mà là đã để dành cho bạn những điều tốt đẹp hơn. Sống đơn giản thì vui vẻ, nhưng đời này người vui vẻ cực ít. Phức tạp quá chỉ khổ tâm, vậy mà người đau khổ lại đầy rẫy. Rất nhiều phiền phức là bởi mình nghĩ trước tính sau, không chịu quyết đoán. Vậy nên những thứ cần cầm lên thì đừng do dự nữa, những thứ cần buông xuống thì cũng hãy thẳng tay. Vì phải kết thúc điều cần kết thúc, mới khởi đầu được cái nên khởi đầu. Cuộc sống giống như một cây đàn, phím trắng là vui vẻ, phím đen là đau thương. Nhưng nên nhớ, chỉ khi hai phím trắng đen kết hợp mới thành ra giai điệu. Nếu không thử thách mình bằng những việc khó khăn, bạn không thể trở thành người tiến bộ được. Một người kinh qua nhiều con đường, giải quyết vô số việc phát sinh, mới nhanh chóng trưởng thành. Bất luận cuộc sống tầm thường thế nào, cũng cần phải đối diện. Đừng trốn tránh hoặc oán trách cuộc đời. Thời gian luôn vận chuyển, người đến đi tấp nập trong nhân gian. Đừng đánh mất cơ hội khiến cuộc sống mình trở nên có ý nghĩa. Chúng ta ban đầu đến thế giới này là vì không thể không đến. Cuối đời rời đi cũng vì không thể không đi. Còn đoạn đời ở giữa là tùy mỗi người lựa chọn. Mỗi người có một lối sống riêng. Có người xem tiền của, con cháu, ái tình, hơn thua là nguồn sống. Có kẻ lấy cảm ơn, vui vẻ, khoan dung, biết đủ làm kim chỉ nam. Do sự lựa chọn khác nhau mà kết quả cuộc đời cũng không ai giống ai. Lúc trẻ có thể muốn rất nhiều thứ, khi nằm trên giường bệnh muốn lo cũng không được. Sự lo lắng sẽ chuyển sang bên cạnh. Bạn bè thân thích sợ bị mượn tiền, cha mẹ lo con không qua khỏi. Bạn đời sợ phải liên lụy ốm đau, lãnh đạo lo không ai làm việc, liền gấp rút tìm người thay thế. Bác sĩ sợ bạn không đủ tiền, vừa kê toa thuốc vừa nhắc nhở viện phí. Lúc này có khó chịu hay kiêu kỳ cũng không làm gì được. Cho nên khi còn khỏe mạnh, nhất định phải biết chăm sóc bản thân, tranh thủ sống cuộc đời mình mong muốn. Ai ở đời cũng không dễ dàng gì. Ngọt bùi cay đắng, buồn vui có đủ. Có thể biến cuộc đời đau khổ thành lãng mạn, chuyện thế gian bạc bẽo thành những mối thâm tình, thì mới gọi là bản lĩnh. Vì thế gian này đâu có gì là hoàn mỹ. Mặt trời đứng bóng liền ngã về phía tây, mặt trăng vừa tròn là chuyện khuyết. Cho nên cảnh tươi đẹp nhất vẫn là khi hoa chưa nở tròn, trăng chưa tròn vành. Cảm giác thiếu một chút mới trở thành vĩnh hằng, không hoàn mỹ mới gọi là nhân thế. Biết chấp nhận thì không gì trở thành vấn đề. Như người biết cúi đầu thì không va vào khung cửa, chịu nhường đường mới khỏi phải bon chen. Lòng cầu thị thì sẽ nhanh tiến bộ, tâm biết đủ luôn hạnh phúc tròn đầy. Không kể bạn đã gặp phải ai,
người đó đều sẽ phải xuất hiện trong cuộc đời của bạn. Mọi chuyện tuyệt đối không hề ngẫu nhiên. Người đó đến và sẽ mang cho bạn một bài học, một cảm nhận, một dấu ấn. Thuyền đến đầu cầu ắt sẽ thẳng. Người khi đến đường cùng tự khắc sẽ có một lối đi mở ra. Cũng như vậy, bất kể phải đi đến đâu thì đó cũng chính là nơi ta cần phải tới. Vậy hãy trải nghiệm những gì cần phải trải nghiệm, hãy gặp những người nên gặp. Cây tùng, cây bách chốn thâm u, nào cần người thăm hỏi, mà quanh năm vẫn tươi xanh màu lá. Cây mai giữa sương tuyết, gió rét, không cần bè bạn, vẫn đơm hoa đúng dịp xuân về. Ai ai rồi cũng phải tự mình vượt qua một khoảng thời gian không có ai giúp đỡ, không người ủng hộ hay ân cần hỏi han. Nhưng chỉ có như vậy, người ta mới có thể kiên cường vượt qua giông tố. Trên đời vốn không có chuyện bất bình, mà chỉ có cái tâm bất bình. Đừng trách móc oán hận, mà hãy thản nhiên với hết thảy, xem mọi chuyện như khói mây. Rồi bạn sẽ nhận ra rằng đời người rốt cuộc rồi cũng như một cơn gió thoảng, khởi lên rồi tan biến, đến rồi đi, sinh ra từ cát bụi, rồi cuối cùng lại hòa mình vào cát bụi. Lý tưởng đôi lúc giống như một ngọn đèn, thắp lên rồi vụt tắt. Tình cảm giống như một cơn mưa, mưa xuống rồi cũng khô đi. Bạn bè chính như một tầng mây, tụ hội rồi lại tan đi mất. Buồn khổ chính là một vò rượu, uống say rồi cũng tỉnh. Cô đơn chính là một vì sao, sau khi lấp lánh rồi cũng vụt tắt. Lẻ loi tựa như một vầng trăng, mọc lên rồi lại lặn. Cái tuổi 100 năm cũng như giấc mộng, mệt mỏi vất vả 100 năm, rồi cũng đến lúc phải ngủ quên thôi. Ngày về khép lại nhân gian, chỉ còn phước nghiệp cưu mang bên đời. Này danh, này lợi, này tình, chợt thành bọt nước bồng bềnh trôi xa. Một khi hơi thở nhạt nhòa, còn chăng để lại ấy là tình thương. Ở đời, thời gian không đủ nhiều để dành cho việc hối hận. Ăn rồi thì đã ăn rồi, không cần phải nói lại. Yêu rồi cũng đã yêu rồi, không cần phải lăn tăn. Tan rồi thì đã chia xa, không cần phải níu kéo. Đời mỗi người chẳng qua cũng chỉ là một hành trình. Vinh hoa phú quý như hạt sương trên hoa cỏ buổi sớm mai. Lúc sanh ra không mang gì đến, thì khi chết đi cũng không đem được gì theo. Được mất cũng chẳng là gì, cứ thuận theo tự nhiên, ắt sẽ bình an. Bạn đối với một người có thể không là gì, nhưng đối với người khác có khi lại là bảo vật vô giá. Hãy nhớ giá trị của mình ở đâu để có cách ứng xử phù hợp nhất. Không cần mời quá nhiều người bước vào cuộc đời mình. Gặp người thương mình sẽ học được cách cảm ơn. Gặp người mình thương tự nhiên biết cách chia sẻ. Gặp người không hiểu mình lâu dần sẽ biết cách bao dung. Cuộc sống ắt sẽ có những chuyện không như ý, sẽ phải gặp những kẻ không thuận lòng. Nếu không thể xem nhẹ và bỏ qua, bạn sẽ sống trong phiền phức và mỏi mệt. Giữa người với người, do kiến thức khác nhau, quan niệm khác nhau, sự tu dưỡng khác nhau, nên cách nhìn nhận và xử lý vấn đề không giống nhau. Vì thế, đôi khi có sự đụng chạm, xung đột hay mâu thuẫn với nhau cũng là chuyện bình thường. Những lúc như thế, tha thứ trở thành phong độ,
thành một cách tu dưỡng, là một cây dù có thể bảo vệ, giúp bạn bước về phía trước trong mưa gió bão bùng. Tha thứ cho người khác đôi khi cần một chút hy sinh, một tấm lòng rộng lượng hay một chút thiệt thòi. Đó hoàn toàn không phải nhu nhược hay yếu đuối, mà để con đường bạn đi rộng rãi và thoáng đãng hơn. Cuộc sống cũng giống như bầu trời, không thể lúc nào cũng trong lành để bạn vui thích, mà đôi khi sẽ u ám khiến bạn phiền muộn. Cuộc sống cũng không thể tặng mãi cho bạn những điều may mắn và hạnh phúc. Có lúc nó sẽ bắt bạn nếm đủ những cay đắng ngọt bùi. Vì thế, hãy mở lòng mình ra, tập nếp sống thứ tha, bước qua những người và việc khiến bản thân phiền muộn. Nếu nhìn mọi người đều thấy ưu điểm, đối với mọi việc đều có ý nghĩa, bạn sẽ thấy cuộc sống này thật vui vẻ, thế giới này thật tốt đẹp. Nếu dùng tâm phiền não đối diện cuộc đời, xem mọi thứ đều là nghiệp chướng, thế giới sẽ trở nên xấu xa, đáng ghét. Rất nhiều người hy vọng mình xinh đẹp hơn. Thật ra, phương pháp tốt nhất để được xinh đẹp chính là giữ lấy nội tâm thanh tịnh và tinh thần vui vẻ. Nét đẹp này khiến người đối diện cảm thấy nhẹ nhàng, không sanh lòng chán ghét. Thật ra, những gì nhận được ở đời này đều là kết quả mình tạo ra trước đó. Còn những điều đang làm sẽ nhận lấy kết quả về sau. Cuộc sống cứ như thế mà tiếp nối. Nếu ý thức được, chúng ta sẽ hạn chế được rất nhiều suy nghĩ tiêu cực và không oán trời trách người khi gặp chuyện trái ý nghịch lòng. Phước báu đến từ sự cần cù và lối sống hy sinh. Hãy khởi lòng từ bi giúp người nghèo khó, dùng tâm cảm ơn báo đáp những thâm tình và giữ tâm tương kính với mọi người mọi việc. Nếu có lòng tin vào nhân quả, sẽ không gây tạo những việc đáng tiếc trong đời. Vui vẻ kiên trì với những thiện lành hiện tại, sẽ đón một ngày mai tươi sáng nhẹ nhàng. Cuộc sống này có hai việc chúng ta không thể không làm. Một là bước đi, hai là dừng lại. Bạn có đang dùng tâm trạng tích cực để thực hiện nó? Tâm trạng tích cực chính là người bạn đường tốt nhất, giúp ta luôn vui vẻ và khỏe mạnh. Với người gần gũi hay kẻ xa lạ, nếu có duyên qua lại, đều nên biết cho đi, giữ mối quan hệ tốt đẹp. Vì ngày thường không thắp hương, khi cấp bách ôm chân Phật là việc vô ích. Cho nên phải biết tích lũy tình người, cũng giống như tài khoản ngân hàng, càng gửi nhiều, thời gian càng dài thì huê lợi sẽ càng cao. Gặp việc không nên nôn nóng, đừng đưa ra kết luận vội vã, nhất là khi nổi giận. Phải biết đặt mình vào nhiều vị trí khác nhau mà nhìn nhận, làm cho việc lớn hóa nhỏ, việc nhỏ hóa không. Gặp chuyện phức tạp, càng nên giải quyết nhẹ nhàng, nhất quyết đừng làm những điều giản đơn trở nên rối rắm. Cần có ý thức biết đủ. Hầu hết những phiền muộn của người đời đều bắt nguồn từ việc so sánh một cách vô ích. Thế gian có người không bằng bạn, tất nhiên cũng có kẻ bạn chẳng thể bì. Khi bạn than phiền không có giày đẹp, thì hãy nhớ đến người không có cả chân để đi. Nếu đối thủ khiến bạn tức giận, chứng tỏ bạn vẫn chưa thể vượt qua họ. Quay đầu lại xem người chửi mắng mình là ai, vốn là việc không cần thiết. Giống như khi bị chó điên cắn, lẽ nào bạn phải cắn lại nó mới hả giận? Cho nên không cần quá để tâm đối với những lời ác ý của kẻ khác. Đừng xem công việc là gánh nặng. Thay vì phàn nàn bực bội, chi bằng đối diện một cách vui vẻ, tích cực. Xem công việc
là cuộc sống, là nghệ thuật, bạn sẽ tận hưởng được niềm vui mà nó mang lại. Được sống thêm một ngày cũng là phúc, nên biết quý trọng. Đời người vỏn vẹn chỉ mấy mươi năm ngắn ngủi, không nên làm những việc khiến bản thân phải ôm sâu hối tiếc. Mặt trời mọc từ biển Đông, lặn xuống núi phía Tây. Buồn bã cũng qua đi, vui vẻ cũng một ngày. Không bận lòng những thị phi vô bổ, thì cuộc sống sẽ thanh thản. Có lẽ chúng ta thường hay phạm chung một lỗi lầm: nhận lòng tốt ai đó đã quen. Bỗng một ngày họ có chút sơ suất, mình lập tức quên hết những điều tốt đẹp còn lại. Người ta thường hay nhớ những khiếm khuyết và lỗi lầm của kẻ khác, thích xét nét những khuyết điểm của họ, rồi cho rằng người ta không bằng mình, nên càng nhìn càng thấy thiên hạ yếu kém, càng quan sát càng khó lòng chấp nhận. Thật ra, việc nhìn người khác cũng giống như soi gương. Nếu mình chau mày trợn mắt, chắc chắn sẽ nhận lại hình ảnh khó chịu. Từ đó cả ta và người đều cảm thấy không vui. Chút vụng về của người khác trong mắt ta cũng trở nên to tát. Khi không hài lòng nhưng vẫn phải đối diện, thì khó chịu như kim đâm vào mắt, gai chích vào da, phải nhổ ra mới thấy thoải mái. Nhớ lỗi lầm của người là lấy sai trái của họ trừng phạt chính mình, khiến bản thân không vui, suốt ngày sống trong khó chịu. Vì vậy, hãy ghi nhớ những điểm tốt của người. Đối với những khiếm khuyết, nên khoan dung một chút. Lâu ngày sẽ thấy ai ai cũng có điều đáng học hỏi. Trong lòng chỉ có những điều tốt, thế giới sẽ tươi đẹp biết bao nhiêu. Ghi nhớ điểm tốt của người tốt hơn nhiều so với việc ghi nhớ lỗi lầm của họ, rồi ôm trái tim oán giận đau khổ lay lắt trong đời. Trong cuộc sống có rất nhiều việc không phải cứ theo ý mình mới là tốt. Mặt trời không vì bạn không vui mà sớm mai không mọc. Ánh trăng cũng không vì bạn trách hờn mà cuối đêm không lặn. Bịt mắt mình lại không có nghĩa thế giới sẽ biến thành màn đêm tăm tối. Làm mờ mắt người cũng chưa chắc ánh sáng sẽ thuộc về riêng mình. Trên đời chỉ có búa rìu chưa đủ sắc bén, chứ không có loại cỏ cây nào là không thể đốn đi. Công việc chỉ có con người chưa nghĩ đến phương pháp, hoàn toàn không có gì là không thể làm thành. Nếu muốn, người ta sẽ nghĩ cách, còn không, họ sẽ tìm lý do. Cuộc sống như ly nước, dù nóng hay lạnh, nhiệt độ thích hợp là có thể uống được. Hương vị, dù ngọt bùi hay cay đắng, chỉ cần hợp khẩu vị là ngon. Giai điệu, dù nhanh hay chậm, hợp với thính giác là hay. Bốn mùa tuần hoàn, bất luận xuân, hạ, thu, đông, nếu hợp với tâm trạng thì đều là tốt đẹp. Đời mỗi người đều có hai con đường. Một, dùng tâm trải nghiệm, gọi là ước mơ. Hai, dùng chân bước đi, gọi là hiện thực. Nếu tâm cảm nhận không kịp, hiện thực sẽ nhạt nhòa. Chân bước đi quá chậm, mộng ước sẽ bay xa. Trên thế giới này, việc khó chịu nhất không gì hơn là biết người mình thương yêu hướng lòng về kẻ khác, mà vẫn đa tình một cách ngốc nghếch. Những cuộc gặp gỡ hay chia ly đều có nhân duyên nhất định. Thuận theo đó mà được yên ổn chính là điều tốt đẹp nhất. Khi ai đó bên cạnh ta, nếu có thể khiến họ thấy an lạc, đã là thành công lớn. Lúc nhỏ, hạnh phúc là chuyện rất đơn giản. Lớn lên rồi, có thể sống giản đơn mới là điều hạnh phúc. Để không uổng công đến đây một đời,
hãy làm việc muốn làm và yêu những gì mình muốn. Đời người chính vì quá kỳ vọng nên mới thất vọng, mộng ước xa vời nên mới tiêu tan, chất chứa quá nhiều nên khó lòng bộc bạch. Có một số người quên không được là do không nỡ, một số khác nhất định phải quên đi vì không đáng nhớ. Cũng đừng quá tin tưởng vào mắt mình, vì có khi những gì bạn nhìn thấy là những điều đang mong muốn, còn những thứ không thích đã bị bạn lướt qua. Thật ra, người bị hiểu lầm không hề mất mát gì. Kẻ nhìn nhận sai người khác mới thật sự mất đi cơ hội. Chúng ta đều nghĩ rằng mình làm chủ cuộc đời này, mà quên mất cuộc sống vốn phải cần rất nhiều người phối hợp. Cũng đừng vì cái lợi trước mắt mà đánh mất tương lai lâu dài. Nên nhớ những gì có được nhờ vào sự hy sinh của kẻ khác thì không bao giờ bền vững. Đời người rất ngắn ngủi, không có thời gian cho việc tiếc nuối. Đừng quá bận lòng với những người hoặc việc khiến mình phiền muộn, dù chỉ là 1 phút. Nếu chưa có kết quả cuối cùng, hãy mỉm cười và mạnh chân tiến về phía trước. Nhân thế gập ghềnh, nhớ tặng người bên cạnh chút ấm áp. Mưa gió cuộc đời, hãy dành cho mình chút lạc quan. Nếu biết cách yêu đời, khéo dung hòa mọi thứ, thì dần dần niềm vui và hạnh phúc sẽ lan tỏa ra xa. Đời người không phải cuộc chạy đua, mà chính là chuyến du lịch. Cuộc đua quan trọng ở đích đến, còn chuyện rong chơi cần quan tâm đến phong cảnh bên đường. Tâm trạng tốt thì cảnh vật theo đó cũng sẽ đẹp hơn. Bất luận hôm nay gặp bao nhiêu khó khăn, hãy vững tin rằng chỉ có hôm qua là không thể trở lại, còn ngày mai chắc chắn sẽ đến. Cứ sống và thương trọn 1 giờ, vì đời thoáng chốc đã hư vô. Âu lo toan tính lòng thêm nặng, lặng ngắm thu vàng bao lá thơ. Cứ sống và thương trọn 1 ngày, ánh nhìn độ lượng khắp quanh đây. Những điều to tát chưa làm được, việc nhỏ hết lòng cũng quý thay. Gặp gỡ trong đời 1 chữ duyên, trân trọng bên nhau phút hiền tiền. Người đến ân cần cho hết dạ, người về thôi vướng bận niềm riêng. Hãy sống sao không thẹn với lòng, dẫu người cô phụ bước sang sông. Dù hoa kia chẳng vì ta nở, chờ mong chi suối chảy ngược dòng. Hãy sống cho tròn vẹn kiếp người, vui buồn thành bại cũng qua thôi. Xuân xôn xao lá chờ thu rụng, sống để thương cùng, sống thảnh thơi. Đời người, nói dài cũng không quá dài, nói ngắn cũng không thật ngắn. Được sống 1 ngày chính là có phúc. Hãy trân quý từng phút giây, bởi thời gian một khi trôi đi sẽ không bao giờ trở lại. Làm người không cần thiết tự cho mình là đúng. Trái đất một khi chuyển động thì ai ai cũng phải chuyển động theo. Từ xưa đến nay, người làm càng đều không có kết cục tốt đẹp. Cho nên dù có khả năng, cũng nhất định phải bảo trì sự khiêm tốn, đúng mực. Làm thật tốt công việc của mình. Nếu là vàng thì tất sẽ lấp lánh ánh quang. Phiền não cũng đừng quên nở nụ cười. Gấp gáp cũng nhất định phải chú ý ngữ khí.
gian khổ cũng đừng quên kiên trì nhẫn nại. Mệt mỏi cũng không được quên phải yêu lấy bản thân mình. Cuộc sống đơn giản là cuộc sống hạnh phúc nhất. Làm người biết đủ thường vui, rộng lượng tha thứ. Sự tình gì cũng không thể nghĩ quá phức tạp. Tâm mang nặng nhiều thứ, ắt sẽ mệt mỏi. Đối với trí nhớ cần định kỳ xóa bỏ, đem những người và sự tình không thoải mái trong lòng xóa cho sạch hết. Con người có thể sống được một ngày chính là đã có phúc một ngày, cần quý trọng. Đời người ngắn ngủi mấy chục năm, đừng để bản thân mình phải ân hận tiếc nuối. Mặt trời mọc hướng đông, lặn hướng tây. Buồn cũng hết một ngày, mà vui cũng hết một ngày. Không để tâm vào những chuyện vụn vặt, thân tâm đều không thoải mái. Có một số việc nếu biết nhẹ nhàng buông xuống, ta sẽ thấy thoải mái. Có một số người nhớ kỹ nhớ sâu, chưa hẳn đã là hạnh phúc. Có chút đau khổ, xem nhẹ chúng, rốt cuộc cũng chỉ là giúp ta tôi luyện. Đường đời nhấp nhô, rèn luyện cho bản thân một phần ôn hòa. Mưa gió cuộc đời giúp bản thân giữ được nụ cười tươi. Cuộc sống chính là thông cảm cùng thấu hiểu, mang vui vẻ đặt ở trong lòng, lặng lặng hòa tan, chậm rãi khuếch tán. Nhân sinh không có nếu như, chỉ có kết quả. Quá khứ không thể tìm lại, mà nếu có thể trở lại thì nhất định không còn hoàn mỹ. Những thứ thuộc về người khác bạn không cần hâm mộ, vì chỉ cần cố gắng bạn cũng sẽ đạt được. Những thứ mình có bạn không cần khoe khoang, vì những thứ đó người khác nỗ lực cũng có thể đạt được. Thêm một chút vui vẻ, bớt một chút ưu phiền. Bất luận giàu hay nghèo, địa vị cao hay thấp, tri thức nông hay sâu, chỉ cần mỗi ngày vui vẻ mỉm cười, mệt mỏi coi như không, thì chính là sống đời của thánh nhân, thông dong tự tại. Như mây trời phiêu lãng, cảm xúc đến rồi đi. Em không là cảm xúc, cớ sao lòng lâm ly. Khi buồn như giọt nắng, mong manh rơi cuối chiều. Buồn đến đi rất vội, sao mang hồn cô liêu. Trong mỗi người đều có một bầu trời riêng. Có khi mưa gió, có lúc quang đãng. Mình ở trong đó và người khác không thể xen vào. Trong mỗi trái tim đều có những phân đoạn tình cảm. Có lúc ngọt bùi, cũng có đoạn đắng cay. Đôi khi mình không thấy rõ, và người khác cũng không hiểu được. Vì tâm tình không thể nói ra mới gọi là tiếng lòng. Vì nước mắt không thể tuôn rơi mới thấy đời nghiệt ngã. Suốt ngày phơi bày nụ cười rạng rỡ trước bàn dân thiên hạ, nên thấy khó lòng chia sẻ tâm sự. Quen nói những lời đắc ý thành công, nên nỗi đau không còn cơ hội bày tỏ. Những lời khuyên người khác đều là chân lý, nhưng việc đến bản thân mình lại nghĩ mãi không thông. Khuyên người khác thì tỉnh táo rõ ràng, khi gặp phải lại đau đầu nhức óc, là chuyện người thường hay mắc phải. Có một số việc nếu không đến với mình sẽ không cảm nhận hết nặng nhẹ. Một vài tình cảnh nếu không phải là mình sẽ không hiểu hết cảm xúc bên trong. Nếu biết rõ mưa gió cuộc đời hay nắng đẹp nhân gian đều chỉ tạm thời, quan trọng là những gì còn lại sau đó,
thì bận lòng chi những dịch chuyển đổi thay. Thông thường lấy một muỗng muối đổ vào ly, nước sẽ rất mặn. Nhưng một muỗng muối đổ xuống hồ thì không vấn đề gì. Những phiền muộn của chúng ta cũng như muối, còn nước mặn hay nhạt, giống như khổ hay vui, đều phụ thuộc tâm lượng mình lớn hay nhỏ. Hạnh phúc đến từ cảm giác, vui vẻ là từ tâm thái, nhẹ nhàng là do lựa chọn. Sự việc dù đơn giản, nhưng suy nghĩ quá sâu, tính toán quá nhiều sẽ trở thành phức tạp, rồi vướng víu tay chân. Ngược lại, sự việc dù phức tạp thế nào, nếu biết xem nhẹ, bớt để tâm, cũng thành ra đơn giản, giải quyết dễ dàng. Cho nên, khi đối diện một số việc, mỉm cười là được, đừng quá nghiêm trọng. Có một vài người nhìn biết là được, không cần bận tâm. Ai thích biểu diễn thì mình vỗ tay, vạch trần cũng không có nghĩa gì. Người đã cho mình đúng thì xem như không thấy, đỡ mất công tranh luận. Bạn là ai không quan trọng, họ là ai cũng vậy thôi. Không thẹn với lòng là được, tùy duyên mà sống mới hay. Trong cuộc đời, rất nhiều người, nhiều việc, nhiều phân đoạn tình cảm không nên níu kéo. Cứ mỉm cười tiến về phía trước. Cởi mở một chút sẽ học được nhiều thứ. Tao nhã một chút sẽ càng tươi đẹp hơn. Sáng suốt một chút, nụ cười sẽ rạng rỡ, hạnh phúc hơn. Thì thôi, nắng đã bỏ ngày, buồn chi em để hao gầy tháng năm. Thì thôi, chừ đã xa xăm, trách chi tình đã đang tâm phụ người. Không duyên không nợ trong đời, bước qua dòng lệ, lên đồi rong chơi. Dẫu buồn, mưa vẫn cứ rơi, hồn vô ưu giữa môi cười nắng lên. Thì thôi, chuyện cũ nên quên, đa mang đời chỉ riêng em giọt sầu. Thì thôi, chớ lo cưỡng cầu, thăng trầm tan hợp, vốn màu hư hao. Dòng đời một giấc chim bao, trăm năm ngó lại, một màu khói sương. Yêu người, yêu phụ phàng luôn, lây ta tỉnh mộng, vô thường đổi thay. Thì thôi, gạt những đắng cay, kiếp xưa tu vùng, chưa đầy thiện duyên. Đâu ai mãi trách con thuyền, bỏ mình sang bến truân chuyên một đời. Biết chăng đây cõi luân hồi, hết vui rồi khổ, khổ rồi lại vui. Lòng vòng quanh quẩn tới lui, tình chưa mỏi mệt, ngược xuôi đường trần. Thì thôi chớ có ngại ngần, ngồi yên tĩnh lặng một lần nghe chuông. Tiếng này bỏ, giọt này buông, trời quang mây tành, tâm hồn nhẹ tên. Thế gian vạn sự chẳng bền, đời trăm nỗi khổ do mềm yếu thôi. Thôi thì về với đơn côi, nhìn sen tâm nở bên trời ngát hương. Mừng cho ai biết chữ buông, nẻo về hạnh phúc con đường tại tâm. Hãy kể ra xem, đã bao nhiêu lần chúng ta phải kìm nén những giọt nước mắt để đi qua những tháng ngày khổ đau, tuyệt vọng. Nếu một ngày, mọi thứ dường như quay lưng lại với chúng ta, khi bầu trời không còn trong xanh và những đôi mắt thế gian nhìn ta không còn độ lượng, con đường có đóng lại và ta có nên tiếp tục bước đi?
Nếu đã từng thản hoặc, phân vân trong trạng thái mong manh kia, thì chắc chắn ta đang đi trên con đường không có nhiều bình an và đầy hệ lụy. Lúc này, điều ta cần là phải quán chiếu chính mình để xem trên con đường này ta thật sự có đi đúng lối hay không. Có người nói, thế gian lúc ban đầu làm gì có đường, chỉ là người ta đi mãi rồi thành những con đường mà thôi. Cũng vậy, sơ tâm ban đầu làm gì có nhiễm ô, chỉ là người ta dấn sâu vào chốn bụi trần, riết rồi thành tập nghiệp khó phai mờ, lòng chất nhiều phiền não. Có những con đường trải đầy hoa cỏ dịu êm, nhưng cũng có những con đường lát đầy chông gai, vật nhọn. Có con đường đưa đến hạnh phúc và tình thương, nhưng cũng có con đường đưa đến những nẻo về tối tăm, khổ nạn. Sở dĩ ta phải đi trên con đường của mình ngày hôm nay, vì trước kia chúng ta đã tự mình chọn lựa. Không phải ai cũng may mắn đi trên đúng con đường an toàn, tốt đẹp, thanh cao. Còn lắm những người vẫn đang lạc lối triền miên giữa những ngã rẽ mờ mịt giữa chốn nhân gian, mông lung loay hoay, không tìm ra lối thoát. Nếu không may bước trên những con đường tối tăm đầy hiểm nguy như thế, hãy mạnh mẽ đứng lên rời bỏ, chọn cho mình con đường khác và tự trải hoa hồng trên mỗi bước chân đi. Cuộc đời dẫu có dài trăm năm nhưng được mấy ai, dẫu có thương cũng không thể cùng nhau suốt kiếp. Nhân sinh gặp nhau như bạn chung đường, lúc khởi đầu không cùng nhau thì trọn cuối con đường cũng đừng mong đi chung với nhau mãi mãi. Trên những hành trình tìm về cội nguồn của ánh sáng, bạn có thể quá mệt mỏi với những phù phiếm thị phi, với những não phiền danh lợi hơn thua của những trái tim đóng chặt, đôi tay nhân gian kìm siết trong những định kiến hẹp hòi. Ai đi tiếp và ai bỏ cuộc giữa chừng đều là những sự lựa chọn mà mỗi người chúng ta phải tìm cho ra lời giải đáp. Chỉ khi chúng ta đi qua bão tố mới biết tâm mình bình lặng tới đâu. Dù thế nào thì cũng hãy đứng dậy và bước đi. Nên nhớ, hầm hố chông gai chỉ nằm dưới những bước chân mình. Ta còn cả bầu trời rộng lớn thênh thang trên đầu, hai vầng nhật nguyệt tinh khôi vẫn ngày đêm soi rọi. Trên con đường, hoa sẽ nở dưới mỗi bước chân qua. Rồi có một chiều khi nắng phai, vui buồn thương ghét những bi ai. Ta cười thả gió nghìn tâm sự, luẩn quẩn niềm riêng sống mệt nhoài. Rồi bỗng một ngày ta liễu tri, niềm chân hạnh phúc biết cho đi. Ngày mai nhỡ tiếng vô thường gọi, ta có mang theo được những gì? Rồi chợt một lần ta nhận ra, trên đời mọi thứ sẽ phôi pha, không chỉ chắc thật và miên viễn, và dĩ nhiên ta cũng đã già. Ta trả mây trời bao viễn mơ của ngày tuổi trẻ đã xa mờ, của đêm quen sống trong hoài niệm, bỏ hiện tại gầy hao xác xơ. Ta đã cưu mang một kiếp người, một đời gom nhặt chẳng hề ngơi, trót quên chớp mắt trần gian mộng, mà sống mê man cuộc khóc cười. Rồi bỗng một ngày ta hiểu ra, thân này đâu phải của riêng ta. Mảnh tâm cuồng vọng làm đau khổ, có nghĩa gì đâu để mặn mà. Rồi buổi sớm nào trên bến sông, tâm hồn ta chợt thấy mênh mông.
Lặng nghe trong cõi đời sâu thẳm, chẳng có chi ngoài lẽ sắc không. Cảm ơn thời gian giúp tôi nhìn rõ khuôn mặt mỗi người bên cạnh. Ai chân thành thật lòng, ai phỉnh lừa giễu cợt. Cảm ơn thời gian giúp tôi cảm nhận được những điều quan trọng. Cao sang giàu có, rồi cũng trở về không. Lợi danh quyền thế vốn là giấc mộng ngắn. Chỉ có tình nghĩa và sức khỏe mới cần được trân trọng giữ gìn. Cảm ơn thời gian giúp tôi có những trải nghiệm quý giá, kinh qua nhiều câu chuyện tình đời, xem nhẹ nhiều vết thương thống thiết, để hôm nay có thể dùng trái tim đơn giản thực tập nếp sống biết ơn và tinh thần biết đủ. Cảm ơn thời gian dạy tôi biết nhiều điều trong giao tế. Khi qua lại với người, cần thận trọng lời nói. Lỡ phát sinh hiểu lầm nên bình tĩnh giải quyết. Đối với người giả dối, dù nhìn thấu cũng không nên nói tần. Gặp phải kẻ toan tính, dù biết rõ cũng không cần rêu rao. Rồi cũng có ngày thời gian đưa tất cả ra ánh sáng. Những nhân duyên đã gây tạo chắc chắn sẽ nhận được những hồi đáp tương xứng. Cảm ơn thời gian dạy tôi biết nhiều thứ. Không để những người và việc không đáng khiến mình hao tổn tâm trí, lãng phí thời gian và sức lực. Những gì thuộc về bạn, có chạy cũng không thoát. Bằng như đã không phải, dù có dành cả đời cũng không thể có được. Cảm ơn thời gian giúp tôi gặp được nhiều người, học được nhiều thứ, thọ hưởng sự ấm áp và cảm động, để bản thân trưởng thành và tiến bộ. Mạng sống ngắn ngủi, đời người vô thường. Hãy xem mỗi ngày đều là ngày cuối cùng được sống, để trân quý những việc cần nên làm, dành thời gian cho những người mình thương quý nhất. Cảm ơn những tháng mùa đông, biết ngày xuân đến ấm nồng ban mai. Cảm ơn thất bại đắng cay, để cười mãn nguyện hôm nay công thành. Cảm ơn từ chối đoạn đành, để ta dấn bước thực hành trải qua. Cảm ơn lời lẽ xót xa, từ nay biết sẽ thốt ra những gì. Cảm ơn tiếng bất tiếng chì, hiểu lòng nhân thế chẳng vì bận tâm. Cảm ơn ngày đó lạc lầm, mà nay tránh khỏi hố hầm đọa xa. Cảm ơn hạnh phúc nở hoa, ngắm thời gian khó bao là chắc chiêu. Cảm ơn đau khổ cô liêu, khiến ta lắng lại học nhiều điều hay. Cảm ơn cuộc sống cuồng quay, để trân quý một phút giây yên bình. Cảm ơn ai đã vô tình ngộ ra cảm giác khi mình vong ân. Cảm ơn kẻ oán người thân, cho ta thành tựu chữ nhân chữ hòa. Cảm ơn đạo lý Phật Đà, giữa đời thuận nghịch vẫn là thông dong. Cảm ơn trời đất mênh mông, ôi sao nói trọn tiếng lòng cảm ơn. Trong cuộc đời, chúng ta sẽ không tránh khỏi rất nhiều lần thất bại, vấp ngã trong cuộc sống. Dù ít hay nhiều thì đó cũng chính là cơ hội để bản thân chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn. Suy nghĩ tích cực thì đó chính là cơ hội. Bi quan thì cho rằng đó chính là điều kinh khủng. Chúng ta không thể vượt qua được những điều ấy. Không phải ai cũng đủ mạnh mẽ, đủ sự tỉnh táo để chấp nhận rằng có thất bại, có vấp ngã
thì mới trưởng thành và cứng cáp hơn. Nếu một ngày nào đó, cuộc sống này của chúng ta, từ tình yêu cho đến công việc, gia đình, đều bên bờ vực thẳm, không có hướng đi nào khác, thì cũng đừng vội bỏ cuộc, nản chí hay sợ hãi. Sự sợ hãi sẽ chỉ khiến cho chúng ta mất thêm phương hướng. Nó là con đường ngắn nhất để cuộc đời chúng ta có một dấu chấm thật nhanh chóng. Chúng ta thường cho rằng thất bại là vì bản thân đã không cố gắng hết sức mình. Không cố gắng hết sức mình để yêu thương một người, tình yêu của mình không đủ sức để có thể giữ chân người đó bên cạnh mình dài lâu hơn. Người đó ra đi, chúng ta nhận hết về mình mọi lỗi lầm, mọi thứ xấu xa, mặc dù chúng ta không phải là kẻ làm cho người khác đau lòng và rời bỏ chúng ta. Không cố gắng hết sức mình để đối xử tốt hơn với tất cả những người xung quanh. Chúng ta loay hoay tìm cách để tất cả mọi người hiểu hết sự tình. Kể cả những người không tốt với chúng ta vẫn mong người ta có thể hiểu được mình nhiều hơn thay vì cứ ghét bỏ mình. Chúng ta cứ nhận tiếng xấu về mình, trong khi thực tế bản thân không hề như vậy. Chúng ta thường cho rằng thất bại là vì bản thân đã không nỗ lực để có được một công việc phù hợp với chính mình. Mỗi chúng ta, ai rồi cũng cần có cho mình một công việc phù hợp. Nhưng thế nào mới là phù hợp? Phù hợp là khi chúng ta được làm những gì mà chúng ta thích thú, hay phù hợp vì công việc mang lại cho chúng ta một mức thu nhập ổn định. Không phải ai cũng có thể có được cho mình một công việc phù hợp ngay từ lần đầu tiên. Chúng ta thường cho rằng thất bại là vì bản thân đã không đối xử chân thành, hết sức với mọi người xung quanh để trở thành một người tốt trong mắt người khác. Nếu được cho tôi lựa chọn, tôi vẫn muốn mình được là một người có khuyết điểm, không nhất thiết phải hoàn hảo. Chúng ta sinh ra không phải để làm hài lòng tất cả những người xung quanh mình, tất cả các mối quan hệ xung quanh mình. Việc làm hài lòng tất cả mọi thứ để mọi chuyện trở nên tốt đẹp liệu có xứng đáng không? Hay chúng ta đang sống theo những thói quen, sở thích của người khác? Sống là phải sống cuộc đời của chính mình, cá tính thật của chính mình. Chúng ta đang bỏ phí sức lực, thời gian và tình cảm của mình để nuông chiều những sở thích của họ một cách rất hồ đồ. Sự thật vẫn luôn là sự thật. Nếu hạ thấp bản thân, nuông chiều cảm xúc của người khác là cái giá bạn phải trả để trở nên tốt đẹp hơn, thì có nên? Khi đã có cho mình ước mơ thì đừng bao giờ vội vàng bỏ cuộc. Có một nỗi đáng sợ còn to lớn hơn gấp trăm vạn lần, đó là khi bản thân không biết làm gì, không biết mình đang cần gì và muốn gì. Thành công và thất bại luôn song hành. Thành công đâu dễ gì có được. Thất bại mấy mươi lần là chuyện hiển nhiên. Dù kết quả có thế nào cũng đừng vội vàng nản lòng. Sinh ra không phải ai trong chúng ta cũng là người tài giỏi. Bất cứ điều gì cũng cần cả một quá trình để có thể sở hữu được mọi thứ như mình mong muốn, đạt được những thứ mà chúng ta muốn có. Thành quả có được không chỉ cần sự nỗ lực, không chỉ cần phấn đấu, mà còn cần cả sự quyết tâm trong một khoảng thời gian rất dài. Đã có một khoảng thời gian, cuộc đời tôi chẳng biết mình là ai, mình sống vì điều gì, mình đang yêu thích gì, điều gì là phù hợp với chính bản thân. Nhận ra mọi người xung quanh, ai ai cũng có cái để làm, ai ai cũng có cái để theo đuổi, để nói đến, càng khiến tôi hoang mang hơn về chính mình. Tôi yêu thích công việc như thế nào? Không, tôi không biết. Bản thân tôi thì nên chọn cho mình những dự định như thế nào là phù hợp nhất? Không, đáp án của tôi vẫn là không. Để thay đổi cuộc sống hiện tại, tôi nên bắt đầu từ đâu? Không, hãy hỏi Chúa giúp tôi, vì tôi không thể biết mình là ai thì làm sao có thể trả lời câu hỏi này được cơ chứ? Tôi đã từng như thế đấy.
Khi mà những đứa bạn thường xuyên cập nhật về những đất nước chúng đã đặt chân đến, chinh phục những điều mới mẻ ở thế giới vô cùng xa lạ ngoài kia, tôi thèm thuồng vô cùng. Giá như mình cũng có thể giống như các bạn của mình, có thể đi và không sợ chết, có thể đi mà không cần lo đến vấn đề tiền bạc, có thể đi mà không cần suy nghĩ quá nhiều, có thể đi và tuổi trẻ cũng được một lần rực rỡ như thế, chỉ cần được đi và trải nghiệm. Những người bạn xung quanh tôi thường xuyên có được sự thăng tiến trong công việc, kiếm được những khoản tiền kết xù, có một cuộc sống đầy đủ, không chật vật, không lo lắng, càng không bao giờ có những khoản nợ như tôi. Tôi chỉ ước giá như mình bằng được một góc của các bạn ấy, thì cuộc sống chắc sẽ dễ thở hơn rất nhiều. Khi mà những người bạn xung quanh tôi thi thoảng lại có những suy nghĩ, tư tưởng táo bạo để làm mới cuộc sống của mình, để thay đổi những gì ở hiện tại, mặc dù đã rất tốt nhưng vẫn chưa đủ với tụi nó, thì tôi lại vẫn chưa thể can đảm chọn cho mình những dự định mới. Sẽ có một khoảng thời gian, cuộc đời của chúng ta dễ dàng trở nên thụ động với những gì mình đưa ra, chán nản với những gì mình đang có, suy nghĩ về lý tưởng sống và dự định cho cuộc sống tương lai của mình lạc trôi một cách vô định như thế, vô phương vô hướng như thế. Nhưng cuộc sống là vậy, không ai hơn ai, cũng chẳng ai tài giỏi hơn ai. Kết quả thật ra không quan trọng, quan trọng nhất vẫn là quá trình nỗ lực của chúng ta như thế nào. Đừng bao giờ cố gắng để hiểu được cuộc đời bạn là ai, tìm kiếm cho bản thân kết quả cuối cùng của số phận mình. Nếu bây giờ chúng ta không tự mình đứng dậy để làm tất cả mọi thứ mà bản thân có thể làm được, thì không một ai có thể giúp đỡ được chúng ta. Người khác không thể giúp được mình. Cuộc đời không thể cho ta một cuộc sống tốt đẹp hơn nếu ngay cả bản thân cũng không tỉnh táo đứng dậy từ những vấp ngã, từ những bế tắc không lối thoát. Không có chuyện gì dễ dàng và luôn cho chúng ta một kết quả như mong muốn ngay từ những ngày đầu tiên. Càng khó để nhận ra bản thân rốt cuộc có được bao nhiêu phần trăm kiên nhẫn đến cùng. Càng khó để nhận ra cuộc đời không như là mơ. Muốn có thật nhiều tiền thì phải biết lao động. Công việc nào cũng cần đến sự lao động. Không bỏ sức để lao động thì đừng nghĩ rằng việc ngồi mát ăn bát vàng là chuyện dễ dàng có được. Chỉ chúng ta mới có thể tự giúp lấy mình. Không phải cuộc sống này cô độc, tàn nhẫn với chúng ta, mà là ta sống không vì mình thì mấy ai có thể giúp được ta. Dù họ có sẵn lòng giúp đỡ ta nhiều như thế nào mà chính chúng ta lười biếng, thì mọi thứ cũng đều là vô nghĩa, đều là con số không tròn trĩnh. Tự thân lập nghiệp không chỉ cho chúng ta nhiều trải nghiệm hoàn toàn mới mẻ, mà bên cạnh đó còn tạo dựng cho chúng ta một nghị lực phi thường hơn, cứng cỏi hơn, mạnh mẽ hơn, tự tin hơn. Dám làm, dám chấp nhận nhiều hơn để sau này không chỉ những khó khăn mà sẽ còn vô vàn điều không hay khác xảy đến, nhưng chúng ta vẫn có thể kiên định đứng vững trên đôi chân của mình. Không hề sợ hãi, cũng chẳng thể nao núng, và càng không dễ rơi vào bế tắc như những tháng ngày đánh mất bản thân mình trước đây. Chúng ta, ai cũng có một đáp án lớn nhất cho cuộc đời của mình. Câu trả lời phụ thuộc vào rất nhiều hành động bây giờ của mỗi chúng ta. Hãy nghĩ đến những khoảng thời gian đã trôi qua một cách vô ích, những tháng ngày chỉ biết nhìn người khác sống, nhìn người khác phát triển, nhìn người khác có một cuộc đời rực rỡ để làm cho cuộc sống tẻ nhạt của mình ngày càng tốt đẹp hơn. Mọi người cố gắng 1, chúng ta nên nỗ lực 10. Mọi người dành một ngày 8 tiếng để làm việc, thì chúng ta hãy làm mọi việc, mọi lúc, mọi nơi trong khả năng của mình. Mọi người làm việc với những gì họ đang có, còn chúng ta hãy cố gắng làm thêm cả những việc mà chúng ta cho rằng nó quá sức mình. Chẳng có giới hạn nào dành riêng cho bất kỳ ai. Khi sự cố gắng đạt đến đỉnh điểm, thì mọi giới hạn đều có thể được phá vỡ. Hôm nay, giới hạn của bạn chỉ đạt được ở mức độ này. Bạn cho rằng bản thân đã làm tốt
và đủ để có thể có được thành công như thế này. Nhưng nếu nỗ lực hơn thì giới hạn bây giờ của bản thân bạn vẫn chỉ là một cột mốc thấp, rất thấp, với nhiều điều to lớn hơn mà bạn có thể làm. Cứ thử đi, đừng sợ. Không thử thì không biết bản thân mình có sức mạnh nhiều đến thế nào đâu. Xuất phát điểm của chúng ta chậm hơn họ, nhưng không có nghĩa những gì chúng ta đạt được sẽ thua kém họ. Vậy nên đừng cứ mải mê với những suy nghĩ tiêu cực về bản thân mình. Thức dậy thật sớm, dành thời gian tưới nước cho chậu hoa ở góc phòng, lên kế hoạch cho chính mình và ghi chép nó cẩn thận vào cuốn sổ tay vẫn dùng hàng ngày. Xem nó như một lời nhắc nhở bản thân và hít một hơi thật sâu, mỉm cười một cái, nhắc đi nhắc lại với chính mình nhất định sẽ có cả thế giới trong tay, vì thế giới này có quá nhiều chuyện để mình làm. Sự thành công đến muộn càng cho ta thêm nhiều thứ, một trong số đó là bản lĩnh của bản thân. Trưởng thành không chỉ có nước mắt, không chỉ có tuyệt vọng, không chỉ có những tháng ngày cơ cực, mà hơn hết, trưởng thành còn cho ta được những năm tháng thanh xuân vô cùng mặn mòi vì được vấp ngã nhiều, điều mà hầu như ai bước vào đời cũng đều rất sợ. Khi còn sợ hãi, chúng ta vẫn chưa đủ can đảm. Khi còn sợ hãi, chúng ta vẫn chưa đủ bản lĩnh. Khi còn sợ hãi, chúng ta vẫn còn ngại dấn thân. Và khi còn sợ hãi, chúng ta vẫn chưa thể có cho mình những hướng đi mới. Thế nên, đừng sợ hãi, bước tiếp thôi. Phớt lờ tất cả mọi thứ xung quanh mà bước tiếp. Vì chúng ta sinh ra không thể làm một người thất bại. Càng lớn, càng về sau, bước đi của chúng ta trên đường đời lại càng thêm phần khó khăn và chông chênh. Càng lớn, càng về sau, những dự định về tương lai, về tuổi trẻ của mình càng không thuận lợi như chúng ta mong muốn. Càng lớn, càng về sau, hạnh phúc ít hơn, những chuyện làm chúng ta đau lòng nhiều hơn, đôi khi rất nhiều là đằng khác. Có những ngày không thèm điều gì to lớn, chỉ cần một lời an ủi động viên. Một tin nhắn được gửi vội từ Facebook của một người bạn. Mày đừng gục ngã, cuộc đời dễ dàng gục ngã thì mọi người đã chết hết, mấy ai còn sống được trên cõi đời này. Một cái ôm vội khi vô tình gặp mặt nhau trên phố, chẳng đủ thời gian để hỏi han nhau về cuộc sống hiện tại như thế nào, tình hình vợ con, công việc của nó ra làm sao. Cũng chẳng kịp chúc mừng nó mới mua được chiếc xe thời thượng đắt tiền nhưng hao xăng không ít. Tất cả chỉ là một cái ôm chưa đến 10 giây, kèm theo hơi nói nhỏ nhẹ nhưng ngữ điệu thì vẫn không thay đổi suốt bao nhiêu năm qua. Mày sống tốt chưa đủ cho một đời người, nhưng sống vẫn là chuyện cần phải làm. Hay một cuộc điện thoại đổ chuông vang lên giữa ngã ba đường. Đang ngồi một mình tại trạm đón xe buýt, thời tiết ảm đạm, và chiếc xe buýt lướt ngang trước tầm mắt, nhưng vẫn không phải là chuyến xe buýt dành cho mình. Cũng có thể chẳng có chuyến buýt nào cả. Đôi khi lại thế. Những ánh mắt xa lạ trên đoạn đường cứ lướt qua. Từ xa có vài cái cây to lớn bên vệ đường, gió thổi mạnh, bầu trời cao cao màu xám xịt. Những tán lá màu xanh cũng chẳng thể làm cho bản thân có được điều gì đó mới mẻ hơn. Tiếng chuông điện thoại vang lên từng hồi, phá vỡ sự ảm đạm trước mặt. Đầu dây bên kia có tiếng mắng xa xả, nhưng đủ làm mình hân hoan hơn. Mày chết đâu mấy ngày nay, ở xó nào rồi? Đời mày sẽ chấm hết nếu mày cứ ủ rũ như thế này, con điên à? Không, chúng ta vẫn chưa chết. Con người vẫn mong đợi chúng ta quay trở về, không cần phải đợi chuyến xe buýt tiếp theo dành cho mình. Nhưng đợi chuyến xe buýt tiếp theo cũng được thôi. Có thể đi một chuyến xe buýt bất kỳ để lựa chọn tiếp tục cuộc hành trình của mình. Đi tiếp đôi khi là một quyết định khó khăn vô cùng. Không phải không muốn bước tiếp, mà bởi vì có quá nhiều chuyện làm lung lay ý chí của mình, suy nghĩ của mình. Đâm ra những do dự được thay vào một cách tất yếu.
Một cái cây dù to lớn thế nào, xanh tươi thế nào, khi đứng trơ trọi một mình dưới bầu trời một màu xám xịt không chút nắng vàng, cũng sẽ đôi lần cho mình cảm giác cô độc. Sự cô độc dưới bầu trời quá rộng lớn, rất khó để thay đổi, đúng không? Nếu không thể thay đổi thì chỉ còn cách sống chung với nó. Đừng phản kháng, đó là một sự sai lầm. Nhìn thử bản đồ mà xem, có nơi nào trên trái đất mà chỉ có một con đường duy nhất để đi đến được, đặt chân được lên mảnh đất đó không? Ngay cả cái chết cũng có địa ngục và thiên đường trên bầu trời cao xanh thẳm kia mà. Thế nên có rất nhiều con đường cho ta lựa chọn. Có những lúc cuộc đời mang lại cho chúng ta rất nhiều chông chênh. Nhưng sự chông chênh không phải là điều làm cho cuộc sống của chúng ta ngừng lại. Những tin nhắn kia, những lời động viên kia thật bình thường, phải không? Chúng ta vẫn thường vô tình bỏ qua và quên đi nhiều thứ, làm cuộc sống của mình thêm giá trị. Hóa ra, đời cho ta những lúc chông chênh lại là điều may mắn. Chông chênh mới biết ai còn nhớ đến mình, ai còn nghĩ đến mình, cho mình những lời an ủi, để khi ngồi đợi xe buýt của mình, ngẩng cao lên nhìn bầu trời, khuôn mặt chúng ta vẫn có thể mỉm cười một cách an yên nhất, bình yên nhất, che lấp và xóa bỏ hết tất cả mọi ưu phiền trong cuộc đời lắm giông bão của chúng ta. Cuộc đời này đôi lúc chỉ cần một lời an ủi động viên, rất nhỏ bé, đơn giản, nhưng chính là điểm tựa kế tiếp của chúng ta khi nào chẳng hay. Trong mọi nỗi đau, cuối cùng cái chúng ta mong mỏi nhất chính là một lời an ủi động viên. Nhớ nhé, cần lắm một lời an ủi động viên. Xa lạ cũng được, thân quen cũng được, rất gần càng tốt, cách nhau rất xa cũng chẳng sao. Tất cả chỉ cần một lời động viên, an ủi. Mỗi cột mốc trong cuộc đời chúng ta đã từng đánh mất đi bản thân vì một người. Anh có biết người ấy là ai không? Đó chính là anh. Mỗi cột mốc trong cuộc đời chúng ta đã từng đánh mất đi những năm tháng tươi đẹp nhất cũng vì một người. Anh có biết lý do ấy là gì không? Đó là vì em đã yêu anh nhiều đến thế. Mỗi cột mốc trong cuộc đời chúng ta đã từng nuối tiếc tất cả những hồi ức rất đẹp trong lòng, cũng chỉ vì một người. Anh có biết lý do là gì không? Đó là vì em muốn xóa bỏ tất cả những kỷ niệm có lưu giữ hình bóng của anh, nhưng em vốn dĩ không thể làm được. Một người có thể rời bỏ chúng ta vì tình yêu thì cũng sẽ chẳng bao giờ có chuyện quay trở lại, cũng với chính lý do thiêng liêng đó. Tình yêu không tồn tại sự chia ly, từ bỏ hay xa cách. Chia ly, từ bỏ, xa cách là vì lòng người không đủ lớn để bảo vệ tình yêu ấy, che chở cho người một lòng một dạ nói những lời yêu thương kia. Yêu người ở lại, chứ không thể đem lòng tuyệt đối yêu một người đã từng rời bỏ chúng ta. Từng rời bỏ một lần thì chẳng có gì đảm bảo là sẽ không có những lần tiếp theo. Tình yêu không đủ vững chắc, không đủ to lớn thì muôn đời vẫn sẽ như thế. Có nhiều người vẫn muốn nuôi dưỡng hy vọng rằng tuổi tác càng trưởng thành thì con người ta sẽ càng cho nhau niềm tin một cách tuyệt đối. Bởi vì đã đủ trưởng thành thì niềm tin cũng sẽ vì thế mà to lớn hơn. Người ta vẫn hay lựa chọn một tình yêu sau khi đã đợi chờ đối phương đủ trưởng thành, đủ chín chắn, đủ sức mạnh để có thể che chở cho người còn lại. Nhưng có một điều mà chúng ta cần phải nhớ, đó là bên cạnh tình yêu, niềm tin, sự bảo vệ và che chở, cần hơn hết vẫn chính là cảm giác an toàn. Và cảm giác an toàn không phải thứ có thể nuôi dưỡng được, không phải thứ cần thời gian thì mới có thể có được.
có được cảm giác an toàn tuyệt đối dành cho nhau, thì lòng tin, sự tin tưởng mới có thể cho nhau một cách tuyệt đối. Đã rời bỏ thì muôn đời vẫn luôn là rời bỏ. Có những thứ không cần thời gian mới phân định được sai đúng. Ngay từ đầu, kết cục từ lần đầu tiên chính là đáp án chính xác nhất. Nhiều người vẫn hay dùng thời gian để cân đo đong đếm cho những lý do. Không phải họ không hiểu được cảm giác an toàn quan trọng như thế nào trong một mối quan hệ, mà căn bản em không thể giống như họ. Em không thể vì muốn níu kéo những gì vốn dĩ không thể thuộc về em mà cứ mãi ở nơi đây để chờ đợi ngày anh trở về bên em như thế. Em không thể để bản thân mình mất đi quá nhiều thời gian để chờ đợi một người như thế, một mối quan hệ như thế. Nếu cái mà người ta cần là thời gian để có thể tiếp tục nuôi dưỡng một hy vọng rằng sẽ có ngày người mà họ đem lòng tin yêu vì còn yêu họ mà sẽ quay trở lại, thì quả thực là một sự chờ đợi yếu đuối. Nếu cứ cho thời gian là thước đo để nuôi dưỡng mọi thứ, thì tại sao lại không nhận ra cũng chính thời gian sẽ có thể nuôi dưỡng một tình yêu mới? Thời gian cho phép đối phương gặp gỡ những con người mới để có cho mình một mối quan hệ mới, đem lại cho họ nhiều cảm giác mới mẻ hơn. Không gì là không thể xảy ra, và tuyệt nhiên đừng bao giờ để đánh mất bản thân vì những gì không có sự chắc chắn. Chúng ta của những ngày cũ đã qua, chúng ta của những tháng ngày sau này vẫn đang đến. Chúng ta cũng đã từng vì người mà để bản thân đánh mất đi nhiều thứ quý giá trong cuộc đời mình. Nước mắt, nụ cười, tuổi trẻ. Yêu một người không cho ta được một kết cục trọn vẹn thì đừng bao giờ ngoảnh đầu nhìn lại. Yêu một người không cho ta được cảm giác tuyệt đối thì đừng vội đem thời gian quý báu của mình để đánh cược như thế. Chẳng qua một người đã ra đi thì cũng đã ra đi rồi. Chuyện của mình là phải sống tiếp. Sẽ có những cột mốc trong cuộc đời như thế. Đôi lúc đánh mất đi bản thân vì một người như thế, nhưng đừng để bản thân mãi mãi chôn vùi mọi thứ tốt đẹp của mình chỉ vì một người đã làm cho chúng ta tổn thương quá nhiều. Lời Phật dạy về nhân quả báo ứng. Nhân quả trong đạo Phật dạy cho ta phải có trách nhiệm trong từng ý nghĩ, lời nói và hành động. Nếu chúng ta không tin nhân quả, ta sẽ sống vô ý thức, thiếu trách nhiệm, chỉ biết tham lam, ích kỷ để làm tổn thương cho người khác. Nhân quả rất đa dạng và phức tạp. Sự diễn biến từ nhân cho đến quả còn tùy thuộc vào các duyên. Nhân quả có thể báo ứng liền tức khắc. Như chúng ta đang đói, chỉ cần ăn vào một thứ gì đó thì được no. Và kết quả của nó cũng có thể xảy ra ở tương lai gần hoặc xa. Nhân quả ở đời vốn rất chính xác và rõ ràng. Gieo nhân nào thì gặt quả nấy. Do nhận thức đúng về nhân quả, nên người con Phật luôn thận trọng trong mỗi việc làm, lời nói và suy nghĩ của chính mình. Chỉ cần chúng ta chịu khó quan sát trong hiện tại, ta sẽ dễ dàng nhận ra quả báo trước mắt của những việc làm tốt hay xấu. Suy nghĩ và cảm xúc của con người luôn thay đổi và chịu tác động nhanh chóng bởi các sự kiện xung quanh. Thí dụ, khi nhận được một thông tin tốt đẹp, có lợi cho mình, thì ngay lập tức ta có thái độ hoan hỷ, vui vẻ, lạc quan. Ngược lại, nếu nhận được tin xấu, ngay khi ấy, chúng ta sẽ cảm thấy khó chịu, buồn phiền, bực bội và có thể nóng nảy với những người khác. Theo luật nhân quả, thành công hay thất bại đều có nguyên nhân sâu xa của nó. Nếu chúng ta muốn có được nhiều kết quả tốt đẹp, thì phải biết
gieo nhân thiện ích, giúp người cứu vật. Trên thế gian này, với nhiều thể chế chính trị và rất nhiều tôn giáo đều lý giải nhân quả theo cách riêng của mình. Đa số đều nghiêng về một đấng tối cao ban phước giáng họa. Tuy nhiên, theo quan điểm của đạo Phật, luật nhân quả báo ứng là nền tảng sống của muôn loài vật. Không ai có thể tách rời luật nhân quả mà có thể tồn tại. Cho nên, Phật giáo đối với nhân quả báo ứng có cái nhìn đầy đủ và thấu triệt. Phật dạy chính chúng ta là chủ nhân của bao điều quả phúc. Mình làm lành thì được hưởng phước tốt đẹp, làm ác thì chịu quả khổ đau. Nói một cách đơn giản và dễ hiểu là nhân quả báo ứng chính là làm thiện thì được quả báo tốt đẹp, còn làm ác, làm điều xấu xa tội lỗi thì bị quả báo khổ đau. Mỗi hành vi xấu ác đều phải chịu ác báo tương xứng với hành vi đó. Vả lại, căn cứ vào những hành vi xấu ác nặng hay nhẹ mà có các quả báo tương xứng khác nhau. Ai làm 10 điều ác, sau khi chết chắc chắn phải thọ khổ trong địa ngục. Còn tạo nghiệp ác nhẹ hơn sẽ bị tái sinh vào loài quỷ đói và các loài súc vật để chịu khổ báo. Sau khi thọ hết tất cả thống khổ trong các đường này rồi, sẽ được chuyển sinh trở lại làm người, mà làm người thấp kém và tiếp tục bị thọ các quả báo xấu còn sót lại. Để cho chúng ta có đủ niềm tin về nhân quả, xin mời tất cả quý vị cùng nghe bài kinh triết lý sâu sắc về tội lỗi bởi gieo nghiệp xấu ác. Tiến trình diễn biến từ nhân đến quả có thể báo ứng ngay trong hiện tại, mà cũng có thể xảy ra ở tương lai gần hoặc xa. Chỉ cần quan sát trong hiện tại, chúng ta cũng dễ dàng nhận ra quả báo nhãn tiền của những việc làm ác. Một thời, Thế Tôn trú ở Savatthi, tại một khu vườn của ông Sanathapindika. Tại đấy, Thế Tôn gọi các tỳ kheo: "Này các tỳ kheo, có 2 loại tội. Thế nào là hay? Tội có kết quả ngay trong hiện tại và tội có kết quả trong đời sau. Thế nào là tội có kết quả ngay trong hiện tại? Này các tỳ kheo, khi thấy nhà vua bắt được kẻ trộm, kẻ vô lại liền áp dụng nhiều hình phạt sai khác. Họ bị đánh bằng roi cho đến bị chặt đầu. Thế vậy liền suy nghĩ, do làm ác nghiệp nên mới bị các hình phạt như vậy. Nghĩ vậy, người ấy sợ hãi tội lỗi trong hiện tại. Và này các tỳ kheo, thế nào là tội có kết quả trong đời sau? Ở đây có người suy xét như nhau. Quả báo dị thục của thân miệng ý ác. Sau khi thân hoại mạng chung, phải sanh vào cõi dữ, ác thú địa ngục. Nghĩ vậy, người ấy sợ hãi tội lỗi trong đời sau. Do vậy, này các tỳ kheo, cần phải học tập như sau. Chúng ta phải sợ hãi đối với tội có kết quả trong hiện tại và đời sau. Chúng ta phải thấy rõ sự nguy hiểm và tránh xa ác tội. Đây là bài kinh Đức Phật nói tại thành Sát Vệ, nơi khu đất mà trưởng giả cấp cô độc mua để làm tịnh xá. Người học Phật cần phải suy xét và chiêm nghiệm tất cả mọi hiện tượng trong bầu vũ trụ bao la này, từ con người cho đến muôn loài vật, đều chịu sự chi phối của nhân quả. Gieo nhân nào thì gặt quả ấy, như trồng dưa thì được dưa, trồng đậu thì được đậu. Việc làm ác cũng lại như thế. Phật dạy,
dù chúng ta có lên núi cao hay là trốn xuống vực thẳm, cũng không thể nào tránh được nghiệp quả khi đủ nhân duyên. Do chúng ta đã tin sâu về nhân quả, nên người học Phật luôn cẩn thận và có sự phán xét trong suy nghĩ, lời nói và hành động của mình. Nhân trộm cướp trong hiện đời sẽ bị quả báo nghèo khổ, tài sản bị người khác chiếm đoạt và tiếp tục chịu quả xấu trong tương lai. Hễ tài vật hoặc đồ dùng của người khác khi chưa được sự đồng ý của họ mà ta tự lấy dùng hoặc chiếm đoạt đều thuộc về tội trộm cướp. Tham lam muốn chiếm lấy của người khác để làm của riêng cho mình là do thói quen thâm căn cố đế của những người không tin nhân quả. Tuy nhiên, vì lòng tham mà chúng ta có thể tìm đủ mọi cách lường gạt người khác, là nhân dẫn đến tù tội và nghèo túng, cùng khốn khổ trong hiện tại và mai sau. Có biết bao người đau khổ vì bị mất của, bị lừa đảo mà túng quẫn dẫn đến tự sát. Lại nữa, tiền bạc tài sản vật chất là phương tiện để nuôi sống bản thân và gia đình. Bao nhiêu năm tháng chắc chiêu dành dụm, giờ thì đội nón ra đi. Sự mất mát tài sản làm cho gia đình trở nên thiếu thốn, khó khăn, nghi ngờ lẫn nhau, có thể dẫn đến đổ vỡ hạnh phúc gia đình mình và người khác. Sự đền trả xứng đáng của quả báo này trước tiên là bị giam cầm, tù tội. Nhiều người bị khinh chê, gia đình ly tán, vợ con khốn khổ, rồi mai sau nghèo cùng vô số kiếp. Và nếu có tiền của thì cũng không thể tự do sử dụng để giúp đỡ người. Chúng ta nên nhớ là của phù dân khó bao giờ tồn tại, bởi sống trên sự đau khổ của người khác. Nhan nhản mỗi ngày, có những vụ lừa đảo, lường gạt trong xã hội mà báo chí thường đăng tải, là do lòng tham muốn quá đáng của con người. Con người vì lòng tham lam quá đáng nên mới dễ bị người khác lường gạt. Nhân quả trong thời hiện tại thường được hiểu như một luật thưởng phạt công bình. Ở hiền thì gặp lành, ở ác thì gặp dữ, hoặc gieo gió gặt bão. Bởi thế, có rất nhiều người quá sợ hãi luật nhân quả nên họ không dám làm những điều xấu ác. Vì gieo nhân xấu thì gặt quả ác trong hiện tại và mai sau. Hoặc ngược lại, có rất nhiều người làm phước thật nhiều để mong mai sau thọ hưởng phước báo nhiều hơn. Luật nhân quả theo quan điểm của Phật giáo đúng là gieo nhân nào sẽ gặt quả nấy. Nhưng theo sự hiểu biết của chúng tôi, nó không phải chỉ là luật thưởng phạt bình thường, mà là một luật cần thiết cho nhu cầu đời sống và sự tiến bộ của con người. Đức Phật dạy, ta là Phật đã thành, chúng sinh là Phật sẽ thành. Tất cả mọi người, ai cũng có khả năng thành Phật như nhau, vì ta đã có nhân Phật trong người. Cái gì biết khi thấy, cái gì biết khi nghe. Trong Kinh Pháp Hoa, Đức Phật thọ ký cho các đệ tử sau này ai sẽ thành Phật hiệu gì, ở đâu. Như vậy, ta thấy không những đệ tử của Phật sẽ thành Phật, mà tất cả chúng sinh đều sẽ thành Phật. Vì tính bình đẳng dù phải trải qua vô lượng số kiếp về sau. Nhân quả theo ta như bóng với hình. Cuộc sống của chúng ta với đủ mọi sắc thái, tầng lớp, giàu có sang trọng, nghèo khổ bần cùng, hiền lành chất phác, hung dữ ác độc, thông minh hay ngu dốt. Chúng ta có mặt trong cuộc đời là đã ghi tên và được nhận vào đại học đường, tức trường đào tạo con người. Bổn phận của học sinh là phải học để nâng cao trình độ hiểu biết về mọi phương diện. Nếu chúng ta lười học, bỏ học, thì
ta sẽ trở thành những kẻ ngu dốt, chỉ làm tốn tiền cha mẹ mà chẳng được lợi ích gì. Mục đích chính của việc học là để chúng ta biết cách hoàn thiện chính mình, đến khi bằng Phật mới thôi. Trước tiên, bài học cao quý cần phải hiểu là bài học sống để yêu thương, thương yêu chính mình và mọi người khác. Nhưng chúng ta thương yêu cũng phải biết cách, tức là thương yêu bằng từ bi và trí tuệ. Nhờ vậy, ta không luyến ái, ích kỷ giống như những người thường tình ở thế gian. Chính vì vậy, chúng ta cần phải học thêm bài học hiểu biết để thương yêu bằng tình người trong cuộc sống. Hiểu biết để thương yêu để có hạnh phúc chân thật, nhờ biết cảm thông và tha thứ cho nhau. Hiểu biết ở đây không phải là loại kiến thức thông thường, biết về đời sống kinh tế, kinh doanh, mua bán, khoa học, kỹ thuật, chính trị, v.v. Có rất nhiều người học giỏi, đậu bằng cấp cao về những chuyên môn nói trên, rồi cuối cùng đi làm kiếm tiền, nuôi sống bản thân và giúp đỡ gia đình, người thân được sống để tồn tại. Sống ở đời, dù giàu hay nghèo, dù sang hay hèn, dù khôn hay dại, dù tốt hay xấu, ai cũng muốn được sống sung sướng hạnh phúc. Quả thì ai cũng muốn được tốt đẹp, nhưng mà nhân thì chúng ta không chịu gieo, hoặc đã gieo nhân ác mà cứ muốn quả lành trái ngọt. Thật là vô lý. Chúng ta tìm kiếm hạnh phúc mãi mà không tìm thấy, chỉ thấy toàn phiền muộn, khổ đau. Khổ quá, chúng ta bèn tìm đến các chùa, tìm người cầu chỉ dạy. Đạo Phật dạy gì cho chúng ta? Trước tiên, dạy luật nhân quả, để chúng ta biết làm lành, hướng đến phước tốt đẹp và tránh xa nhân xấu ác, làm tổn hại người khác, vì gieo nhân nào thì gặt quả nấy. Ta đau khổ trong tình cảm vì bị người yêu ruồng bỏ. Ta đâu biết rằng trong nhiều kiếp trước mình đã phá hoại hạnh phúc của gia đình người khác, nên bây giờ ta phải chịu hậu quả đau thương. Nguyên nhân đưa đến khổ đau không phải do hoàn cảnh, không phải do người khác, mà chính tự nơi mình đã gây ra. Vì mãi chạy theo vật chất, tham đắm sắc dục, chúng ta lãng quên tâm linh sáng suốt, không tin nhân quả, không học cách sống để yêu thương bằng trái tim hiểu biết. Do đó mà ta phải chìm nổi lên đên trong biển khổ sông mê, không có ngày thôi dứt. Bây giờ có duyên được học lại bài học nhân quả, là ta phải biết yêu thương đùm bọc giúp đỡ lẫn nhau với tấm lòng vô ngã, vị tha. Có nhiều bậc cha mẹ thương con, nhưng không biết cách chỉ dạy con cái, nuông chiều chúng muốn gì được nấy, làm cho nó thêm lười biếng và ỷ lại. Cha mẹ đưa con đến trường, rồi phó mặc cho thầy cô giáo hướng dẫn dạy dỗ. Nhưng trường học thời đại bây giờ, người ta chỉ dạy cho nó bằng cấp, có nghề trong tay, để ra đi làm ăn kiếm sống nuôi gia đình. Nhân quả trong đạo Phật dạy cho ta phải có trách nhiệm trong từng ý nghĩ, lời nói và hành động. Nếu chúng ta không tin nhân quả, ta sẽ sống vô ý thức, thiếu trách nhiệm, chỉ biết tham lam ích kỷ để làm tổn thương người khác. Khi đau răng, chúng ta mới hiểu được nỗi khổ của những kẻ đau răng. Có nhiều người rất khỏe mạnh, chưa bao giờ bị bệnh, nên thấy người khác bệnh thì cho rằng người này dở nên khinh thường. Nhân quả, nghiệp báo tốt xấu sẽ đến sớm hay muộn là tùy theo duyên. Bây giờ ta chưa đau bệnh, nhưng sau này sẽ bệnh rồi, ta sẽ cảm nhận được sự thống khổ của nó, mà có thể cảm thông cho người đã bệnh. Khi hiểu được như vậy, chúng ta sẽ thương mình và người khác. Nhờ đó, nghiệp khổ ngày càng được giảm bớt và tiêu trừ.
Nếu chúng ta không hiểu như thế mà cứ đi chùa để khẩn cầu giáng sinh, mong Phật Bồ Tát gia hộ cho mau hết bệnh, là người chưa có niềm tin sâu sắc về nhân quả. Con người có hai phần, thể xác và tinh thần. Do đó, chúng ta phải biết quay lại chính mình mà sống với tâm Phật sáng suốt, thì mọi bệnh khổ sẽ được tiêu trừ. Sự diễn biến từ nhân đến quả cũng không nhất định, có thể báo ứng liền trong hiện tại hoặc xảy ra sau một thời gian. Khi làm ác, chúng ta có thể qua mặt được luật pháp, nhưng luật nhân quả sẽ không chờ bất cứ một ai khi nhân duyên chín mùi. Chúng ta chỉ cần quan sát trong hiện tại, sẽ biết rõ ràng quả báo trước mắt của những việc làm ác như trộm cướp, lường gạt, nói lời dối gạt, cờ bạc, hút chích, đàn điếm, lừa tình, trù dập, hãm hại, buôn lậu, móc ngoặt, hối lộ, tham ô, chèn ép người quá đáng, dẫn đến bị bắt, bị truy tố, bị giam cầm tù tội, cho đến tử hình. Chính vì thế, người Phật tử chân chính phải tin sâu nhân quả, nên luôn sợ hãi với quả báo xấu xa, quyết không làm điều gì làm tổn thương đến người khác, tránh xa tội lỗi. Người đã có đủ tín tâm về niềm tin nhân quả sẽ ý thức mà không làm các việc xấu ác. Bởi nhân trộm cướp, lường gạt của người dẫn đến quả báo hiện tại là chịu tù tội và tương lai chịu thiếu thốn nghèo hèn. Chúng ta hãy sợ hãi quả báo xấu trong đời này để biết cách tránh xa những điều tội lỗi, hay làm các việc thiện ích vì tình người trong cuộc sống. Một người sống tốt, không làm tổn hại ai, một gia đình hoàn thiện về nhân cách đạo đức, thì xã hội sẽ phát triển ổn định một cách bền vững và lâu dài, nhờ ai cũng tin sâu vào nhân quả nghiệp báo. Xưa có một gia đình nọ vì quá nghèo, nên hai mẹ con phải đi ở đợ cho ông phú hộ giàu có trong làng. Người mẹ đã lớn tuổi, vì cuộc sống cơ cực bần hàn nên đã qua đời gần 1 năm. Vào một đêm nọ, người con nằm mộng thấy mẹ về, nói với ông: ngày mai có mưa to, phía sau nhà bếp sẽ có một con gà chết cống vì lạnh. Ông phú hộ sẽ cho con, nhưng con chớ có nên ăn. Mẹ khi còn sống đã từng trộm 200 đồng của ông phú hộ. Nay vì ác nghiệp đó mà mẹ chưa được siêu thoát và phải thành con gà để trả nợ. Mẹ đã đẻ đủ số trứng và sinh ra nhiều lứa gà con, nên trong đời này trả hết số nợ cũ. Bây giờ ta có thể tái sinh cõi lành. Hôm sau quả đúng như lời nói trong giấc mộng. Có một con gà mái chết cống ở phía sau nhà bếp. Ông phú hộ liền cho người con. Biết được nguyên nhân, đứa con khóc lóc, thương tiếc nhớ đến mẹ mình, rồi đem gà mái đi chôn. Ông phú hộ ngạc nhiên, mới gặng hỏi vì sao lại như thế. Không giấu giếm được nữa, người con liền đem sự thật kể lại cho ông phú hộ nghe. Kể từ hôm đó, ông phú hộ đối xử tốt với chàng trai và coi anh như người thân trong nhà. Trộm ở đây có nghĩa là canh me, rình rập, lén lấy, không để cho người khác thấy. Cướp có nghĩa là công khai ngang nhiên cưỡng đoạt lấy trước mặt mọi người. Cân đo bán thiếu, trốn thuế, lường gạt dưới nhiều hình thức khác đều gọi là trộm. Lợi dụng quyền cao chức trọng, tham ô hối lộ, ăn chặn bắt chẹt người, phải đưa tiền của đều gọi là cướp. Quả báo của sự trộm cướp, nặng thì nghèo, bần cùng, vô số kiếp, hoặc làm thân súc vật để đền trả cho người. Nhẹ thì ruộng vườn nhà cửa tài sản bị thiên tai lũ lụt, hỏa hoạn, sóng thần, động đất phá hủy.
chúng ta hãy nên tin sâu nhân quả. Vì làm lành được hưởng phước báo tốt đẹp, làm ác chịu quả khổ đau hiện tại và mai sau. Nhân trộm cướp và làm việc xấu ác, cả thế giới loài người đều không chấp nhận, nên có luật pháp chế tài phạt tù, nặng thì tử hình, huống hồ chi là luật nhân quả, luôn âm thầm chi phối và sẽ cho ra kết quả xấu khi đủ nhân duyên. Ý thức được những khổ đau do gian tham, trộm cướp, lường gạt, lấy của người dưới nhiều hình thức, người Phật tử chân chính nguyện mở rộng tấm lòng thương xót, không xâm hại tài sản vật chất của người khác, để đem lại niềm vui sống đến với tất cả mọi người. Chúng ta phải có niềm tin về nhân quả trọn vẹn. Dù là một cây kim cộng chỉ, nếu không phải là của mình, hay người khác không cho, thì mình không được tự ý làm của riêng. Ngoài những tội có kết quả trong hiện tại, khi đủ nhân duyên, còn vô số những việc làm ác sẽ kết thành quả xấu trong tương lai. Vì nhân đã gieo, dù trăm kiếp ngàn đời vẫn không mất. Con người khi gặp quả xấu mới than trời trách đất, đổ thừa tại thì là, mà không chịu gieo nhân lành ngay nơi hiện tại. Nhiều người đã phạm tội nhưng chưa bị phát hiện, bởi nhân xấu chưa kết thành quả, thì họ vẫn cứ ung dung hưởng thụ, thản nhiên như người vô tội, thậm chí còn phỉ báng luật nhân quả nữa. Đến khi phước hết, họa đến, chịu quả khổ đau, không có ngày thôi dứt. Phật dạy 6 lời nói gây quả báo nhãn tiền. Trong cuộc đời, có 6 lời nói gây quả báo nhãn tiền. Càng ít nói, càng tốt. Theo lời Phật dạy, đó là những lời nói gieo trồng ác nhân, tạo ra ác quả, khiến bạn hao tổn hết sạch phước đức. Nhất là lời thứ 6 trong đó. Hãy cùng xem bạn có lỡ sai phạm điều gì không, để mau chóng sửa đổi nhé. Trong cuộc sống hàng ngày, liệu bạn có phải là người thận trọng trong ngôn ngữ, hành động hay không? Muốn duy trì mối quan hệ tốt đẹp giữa người với người, điều quan trọng nhất là không thể hành sự tùy ý, không được nói lời tùy tiện. Có những lời nên nói, nhưng cũng có những điều tuyệt đối nên tránh. Bởi nói hay thì như áo gấm thêu thêm hoa, nói dở thì như tuyết lạnh thêm sương. Con người chỉ cần 2 năm để học nói, nhưng lại cần tới vài chục năm để biết cách ứng xử. Theo lời Phật dạy, có những lời chỉ cần không nói ra sẽ giúp con người chúng ta thêm phúc đức. Ngược lại, nói ra sẽ khiến ta tạo khẩu nghiệp, mất đi phúc đức, thậm chí có thể lập tức gây tai họa cho bản thân người nói. Theo lời Phật dạy về khẩu nghiệp, lời nói gây khẩu nghiệp là một loại tội lỗi mà một người bình thường dễ phạm phải nhất. Chính vì thế mà người xưa mới có câu uốn lưỡi 7 lần trước khi nói, hay là quả từ miệng mà ra. Số mệnh của một người tốt hay không, xem người đó có nhiều khẩu nghiệp hay không là biết. Vì vậy, tránh vướng khẩu nghiệp đối với sinh mệnh mỗi người rất quan trọng. Phật dạy rằng, chỉ cần bạn cố gắng tránh nói 6 lời nói gây quả báo nhãn tiền dưới đây, phúc báo cũng sẽ không bị hao tổn, cuộc sống thanh thản, an yên tu chí làm ăn. Thứ nhất đó là lời nói vô căn cứ, lời dối trá. Những lời vô căn cứ
không có thông tin chính xác, đều là lời nói sằng bậy, dối trá. Đây được coi là một trong những lời nói gây quả báo nhãn tiền, làm tổn hao phúc báo mà Đức Phật khuyên chúng sinh tuyệt đối tránh. Nếu lỡ phạm phải thì cũng phải nhanh chóng sửa đổi, hạn chế tiếp tục nói dối để tránh khẩu nghiệp ngày càng sâu. Nói dối cũng là một trong 5 điều thuộc ngũ giới của Đạo Phật, bao gồm không sát sinh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói dối, không uống rượu. Kinh Chánh Niệm xứ có viết: thực vi đệ nhất thiện, giọng ngữ đệ nhất ác. Câu này có nghĩa là nói lời chân thực là việc hàng đầu, nói lời dối trá là việc ác hàng đầu. Đức Phật dạy nói dối chia làm 4 loại. Nói dối, nói lời hung ác, nói lời hai chiều, nói lời thiêu dệt. Đây là 4 loại nói dối khiến bản thân mỗi người tạo gây nghiệp ác. Chính những cách nói này mà tội ác mà người nói khiến cho những người xung quanh bị hại hay xa lánh. Vì thế, cần phải tránh xa. Cho dù lời nói dối đó không có ác ý mà nhằm mục đích đùa vui thì cũng gây ra nghiệp quả không tốt. Bởi những lời nói đó khiến chủ nhân lời nói quen với thói xấu ấy, cũng làm cho mọi người xung quanh không tin vào lời nói của họ nữa, kể cả khi họ nói thật. Khi đó, người này sẽ bị xếp vào hạng người lừa lọc, thiếu đạo đức. Hay có những người vì hám danh, thích điệp dị nên cứ khoe khoang. Họ nói dối để thỏa mãn lòng ham hư vinh của bản thân, khiến cho người khác nghĩ mình thông minh, tài giỏi hơn người. Nhưng tất cả chỉ là giả tạo. Đây là nghiệp ác tự tạo, chỉ vì sở thích hám danh đem lại. Dù nhằm mục đích tốt hay xấu, chúng sinh phàm phu đều không thể tránh khỏi nói dối. Mặc dù nói dối không hại ai, hoặc dối đùa chơi, nhưng vẫn là nói dối, vẫn là làm mất uy tín của mình. Không nói dối là một việc làm rất khó, cho nên phàm làm người ai ai cũng có nói dối, chỉ khác là dối ít hay là dối nhiều, nói dối có hại hay là nói dối không hại người. Người không nói dối là người tạo cho mình một uy tín đối với mọi người, một sự kính trọng tuyệt vời, một lòng tin yêu quý và tôn trọng sâu sắc. Người như vậy chắc chắn sẽ nhận được phúc báo tốt lành, cuộc đời bình yên, suôn sẻ. Thứ hai, lời nói đưa chuyện thị phi. Người xưa thường nói, người thích nói chuyện thị phi, ắt cũng là một người thị phi. Thường xuyên bàn tán về thị phi sẽ sớm làm hao mòn phúc khí của chính mình, khiến cho cuộc đời ngập trong tranh đấu, chỉ nhìn thấy những điều tiêu cực mà bỏ qua những thứ tốt đẹp cuộc sống ban tặng. Đức Phật dạy rằng, những việc ác con người làm ra đều do xuất phát từ thân, khẩu, ý của mỗi người. Thân có 3 điều là sát sinh, trộm cướp, tà dâm. Ý cũng có 3 điều là tham, sân, si. Nhưng khẩu có 4 điều, đó chính là nói ác, nói dối, nói thiêu dệt, nói đâm thọc. Chỉ có miệng là chiếm 4 điều ác trong 10 điều ác. Từ đó, chúng ta đủ thấy lời nói tạo ác nhiều như thế nào. Cho nên, chúng ta tu hành, ngoài sửa thân nghiệp và ý nghiệp, còn phải đặc biệt chú ý đến khẩu nghiệp. Trong đó, cần phải tuyệt đối
tránh những lời đưa chuyện thị phi. Thế nhưng, làm người mà không nói chuyện thị phi quả là rất khó. Trong cuộc sống thường xảy ra tình huống như thế. Những người có duyên với chúng ta, họ nói ra điều gì, làm việc gì, chúng ta đều cho là đúng. Còn người không có duyên với chúng ta, những điều họ nói, việc họ làm, bất kể ra sao, đều không hợp ý ta. Nho giáo có dạy rằng, vô ích ngữ ngôn mạc dông thuyết, bất can kỹ sự mạc lao tâm. Có nghĩa là, chớ nói lời vô ích, chớ can thiệp chuyện người. Đúng và sai, nếu chỉ dựa vào lập trường của chúng ta thì chẳng thể phân định được. Bởi dù thế nào cũng không thể tránh được nhận định cá nhân chủ quan của ta trong đó. Chúng ta học Phật nhất định phải học được chân thực, đúng với người và sự việc. Nếu chúng ta cố tình phân tích rõ ràng thì tất nhiên không hiểu được việc đúng sai, sinh ra bất bình, tạo thành 4 ác nghiệp lớn do miệng. Thế gian này, lời nói thị phi còn độc hơn nọc rắn, sắc bén hơn gươm đao. Tuy không làm người ta máu chảy đầu rơi, nhưng tai ương hệ lụy thì kéo dài đến muôn kiếp. Vua mà nghe lời thị phi thì trung thần phải chết. Cha mẹ nghe lời thị phi thì con cái lầm than. Vợ chồng nghe lời thị phi thì gia đình ly tán. Theo lời Phật dạy về thị phi, muốn giữ được phúc đức, muốn nhận phúc báo thì phải học cách cảnh tỉnh bản thân, chớ nên theo sự tốt xấu của mình mà luận bàn hay dở. Chúng ta cho việc đó là tốt, nhưng chưa chắc là tốt thực sự. Bởi vì chúng ta vẫn còn phàm phu, đứng ở lập trường không giống nhau, nhân duyên tiếp xúc cũng khác nhau. Cho nên, có lúc chúng ta cho là tốt, nhưng chưa chắc là tốt thực sự. Có thể nhân duyên chúng ta không tốt bằng người kia. Rõ ràng họ nói là việc tốt, chúng ta lại cho nó thành việc xấu. Như thế cũng không đúng. Chúng ta phải khởi tâm bình thường, học Phật phải cố gắng kết duyên tốt, trừ bỏ đi tâm phân biệt tốt xấu. Vì vậy, chúng ta không nên theo tâm mình để nhận định người khác. Phải luôn luôn cảnh giác bản thân. Nếu làm được như vậy, thì không nói lời thị phi, chẳng khó gì. Thứ ba, lời nói tiêu cực, than phiền. Phật dạy rằng, những lời tiêu cực oán trách thường xuyên cũng là lời nói gây quả báo nhãn tiền, sẽ làm cạn kiệt phúc khí của chính mình. Nhiều người có thói quen thích phàn nàn, than phiền về cuộc sống, về số phận và cả về người khác. Đó là những lời vô nghĩa nhất trên đời. Nói những lời như vậy sẽ chỉ làm hao mòn phúc đức, không mang lại lợi ích gì cho cuộc sống của bạn. Thay vì phàn nàn, chúng ta nên dùng nhiều hành động hơn để thay đổi hiện trạng. Nói ít lời phàn nàn hơn, làm những việc có ý nghĩa hơn và cuộc đời bạn sẽ ngày càng tốt đẹp lên. Cuộc sống này ngắn ngủi lắm. Nếu lỡ có chuyện gì thì hãy tìm cách giải quyết. Bởi chúng ta sẽ chẳng có đủ thời gian để phàn nàn. Giữa đất trời mênh mông vô tận, con người chỉ là một hạt cát nhỏ nhoi. Ai sẽ lắng nghe lời phàn nàn của bạn? Chuyện rắc rối bạn đang gặp phải cũng chẳng thể tiêu tan chỉ bằng vài lời than phiền của bạn. Người đã bỏ bạn ra đi chẳng vì lời phàn nàn của bạn mà
họ quay trở lại. Hà cớ gì chúng ta lại làm những chuyện tốn công vô ích như vậy? Thay vì than phiền, hãy nỗ lực phấn đấu. Hãy coi khó khăn là động lực và cố gắng vượt qua để đạt được thành công. Nhớ tu miệng trước khi tu thân để đời đời hưởng phúc. Nếu tâm của bạn bớt tham sân si, bớt ganh đua, bớt ghen ghét, thì tự khắc bản thân sẽ thấy thật thanh thản và thấy đời bỗng nhẹ nhàng làm sao. Chúng ta nghĩ thế nào thì con người chúng ta như thế ấy. Bạn nghĩ bạn vô dụng, chắc chắn bạn sẽ không bao giờ làm nên trò trống gì, vì bạn chẳng thèm hành động. Bạn nghĩ bạn thông minh, dĩ nhiên bạn sẽ thông minh, vì tự bản thân sẽ biết cách tạo nên điều đó. Bạn chỉ biết ngồi oán trách sao cuộc đời mình không may mắn như người ta. Tại sao gia cảnh của mình không bằng người ta? Vậy thì bạn sẽ mãi mãi thua kém như người đó. Chỉ cần suy nghĩ tích cực thì mọi chuyện sẽ tốt đẹp thôi. Do đó, cuộc sống cũng sẽ ít buồn phiền, vì lúc nào bạn cũng cố biến mọi thứ bạn gặp phải trong cuộc sống thành niềm vui cho riêng mình. Con người sở dĩ mệt mỏi chính là bởi vì họ nghĩ quá nhiều. Thân thể mệt mỏi không đáng sợ bằng tâm hồn mệt mỏi. Sống trong đời thường, ai ai cũng không tránh khỏi việc bị phiền muộn do bản thân mình hay liên lụy từ người khác. Tuy nhiên, có người sẽ chọn cách xem nhẹ, nhanh chóng quên đi để tận hưởng cuộc sống. Nhưng cũng có người lại chấp trước vào đó, suy nghĩ ngày này qua ngày khác, khiến tâm mệt mỏi. Hãy suy nghĩ ít đi để sống thoải mái hơn. Người sống trên đời này, than phiền một ngày chỉ bằng cố gắng một ngày. Chỉ có sự cố gắng và nỗ lực của bản thân mình thì mới thấy ánh sáng của bình minh ngày mới. Nhớ lời Phật dạy, chớ nên nói những điều tiêu cực than thở này, bởi suy cho cùng thì nó cũng chẳng sẽ mang lại lợi ích gì. Thứ tư, lời nói ác độc làm tổn thương người khác. Cổ nhân thường nói, lương ngôn nhất cú tam đông đoạn, ác ngữ thương nhân lục nguyệt hàng. Câu này mang ý nghĩa là một câu lương thiện thì ấm ba đông, một lời ác lạnh 6 tháng ròng. Bất cứ lời nói tùy ý nào đều đem lại những kết quả khác nhau. Lời tốt đẹp khích lệ người khác sẽ mang đến thiện lành. Còn lời nói xấu làm tổn thương người lại có thể gây ra những hậu quả khôn lường. Kẻ xấu tạo tin đồn làm hại người khác, vẫn tự cho mình là kế hay. Nhưng họ đâu biết rằng những gì chờ đợi phía trước lại là hận thù hay báo ứng. Đức Phật đã dạy ở đời luôn có luật nhân quả. Đừng bao giờ nói xấu hay làm chuyện hại người. Bạn hãm hại người khác thì sẽ có người hãm hại lại bạn. Bạn lừa dối người khác, cũng sẽ có người khác lừa dối lại bạn. Bạn làm tổn thương người khác thì cũng có ngày phải chịu lại những điều tương tự. Miệng người giống như đao kiếm sắc bén, có thể mang đến điều tốt đẹp cho mọi người xung quanh, nhưng cũng có thể dễ làm điều ác, gây tai họa cho người. Tác dụng của lời nói có thể xoa dịu nỗi đau trong lòng, làm vơi đi những cảm xúc buồn bã. Lời nói nhã nhặn, lời khuyên bảo đúng thời đúng lúc,
có thể làm thay đổi suy nghĩ tiêu cực của đối phương, và từ đó dần dần sẽ làm thay đổi những hành vi, những việc làm bất thiện. Ngược lại, những lời nói cũng có thể đưa con người vào vực thẳm của tội lỗi, có thể khiến người ta ăn năn hối hận cả cuộc đời. Trong đó, lời nói ác ngữ, ác khẩu là một trong những nguyên nhân đưa đến hậu quả như thế. Trong Kinh Phật có bài học đạo lý rằng, có người nghe Đức Phật rất từ bi, rất có đạo hạnh, nên cố ý đến mắng nhiếc Đức Phật. Nhưng khi chửi mắng, Đức Phật đều lặng thinh chẳng đáp. Khi người ấy mắng nhiếc xong, Phật hỏi, ông đem lễ vật tặng người khác, người ấy không nhận thì lễ vật ấy cuối cùng sẽ thuộc về ai? Người ấy đáp rằng lễ vật vẫn là của ông ta. Đức Phật liền nói, này ông mắng nhiếc ta, nhưng ta không nhận, ông tự mang vào thân ông vậy. Cũng giống như âm gian là do nương theo tiếng mà có, như bóng do hình mà thành, cuối cùng vẫn chẳng tránh được. Hãy thận trọng, chớ nói lời mắng nhiếc, ác ngữ. Theo giáo lý nhà Phật, lời nói ra làm người khác đau khổ thì đều là một cách gieo nghiệp bất thiện. Vì thế, theo luật nhân quả, họ cũng sẽ phải chịu quả báo xấu như thường. Nếu bạn thường xuyên nói những lời ác khẩu làm tổn thương người khác, hãy cố gắng thay đổi ngay từ hôm nay. Nói càng ít càng tốt, nhất là những câu cay độc mắng nhiếc người khác. Một khi những lời này được nói ra, chúng sẽ chỉ gieo rắc ác nhân cho chính bạn. Ác nhân ắt sinh ra ác quả, rất có hại cho cuộc sống của bạn. Thứ năm, nói xấu người khác. Nhiều người có thói quen ưa nói lỗi lầm của người khác và tưởng chừng là vô hại. Đôi khi chính họ không nhận thấy thói quen ấy, là chỉ nhận diện được nó sau khi đã nói xong. Có nhiều nguyên nhân của hành động này. Chẳng hạn khi chúng ta tức giận người khác, chúng ta thường nói xấu họ. Đôi khi chúng ta nói xấu người khác để kéo mọi người đứng về phía mình. Có khi chúng ta nói xấu người khác vì ganh ghét họ, muốn được mọi người tôn trọng, đánh giá cao như người kia. Việc nói xấu người khác khiến chúng ta thành một người thường gây ra sự bất hòa. Dần dà sẽ chẳng còn ai muốn tâm sự với chúng ta, vì lo sợ chúng ta sẽ nói với người khác, thêm thắt những lời đánh giá của ta, khiến cho họ bị xem là không tốt. Chính bản thân ta cũng không có hạnh phúc khi mình luôn phanh phui lỗi của người khác. Khi chúng ta tập trung vào những điểm tiêu cực hoặc là những sai lầm, chính tâm của chúng ta cũng không an vui. Những ý nghĩ rằng người này xấu, người kia không tốt, thường là những suy nghĩ độc hại, bóp méo thế giới quan của chúng ta, khiến ta nhìn đâu cũng thấy những điều xấu xa. Khi ta nói xấu người khác, tức là chúng ta đã gây ra tác nhân để cho người khác nói xấu mình. Điều này có thể xuất hiện ngay trong đời này. Nếu người mà ta phê bình muốn hạ nhục mình, hoặc có thể xuất hiện trong tương lai khi mình bị người khác buộc tội một cách vô lối hoặc là bị vu oan. Bởi vậy mà trong cuộc sống chúng ta nên hạn chế. Nếu được thì không nên buôn chuyện sau lưng người khác. Buôn chuyện về người khác là mắc vào một trong những điều cấm kỵ trong nhà Phật.
đặc biệt là nói xấu người khác sau lưng hoặc chê bai người khác đều là cách gieo nghiệp xấu cho mình. Phật dạy rằng nói lời ác nghiệt thì khiến người khác tổn thương, càng nói nhiều thì lại càng hại người hại mình. Nói lời vô ích thì càng nói càng lãng phí thời gian. Còn nói xấu sau lưng người khác thì càng nói chúng ta càng khiến mọi người xa lánh mình. Tôi nguyện không nói lỗi lầm của người khác. Đây là một trong những lời nguyện của Bồ Tát. Sống trên đời, chúng ta ai cũng có những nỗi khổ và những câu chuyện của riêng mình. Thế nên, tốt nhất là bạn chớ nên đánh giá người khác nếu mình chưa thực sự hiểu rõ về họ. Ngược lại, chúng ta cũng đừng quá bận tâm khi ai đó nói những lời không hay sau lưng mình. Thứ 6, lời nói bất kính với cha mẹ. Người xưa đã dạy rằng, trong 100 cái thiện thì hiếu đứng đầu. Câu này khuyên bảo chúng ta phải hiếu thảo với cha mẹ, với bề trên. Là phận làm con, không chăm sóc cha mẹ khi về già đã là không tròn bổn phận, là bất hiếu và trời đất sẽ không dung tha. Đức Phật có dạy, từ vô lượng kiếp đến nay, chúng sanh lang thang trong nẻo luân hồi, bỏ thân này nhận thân khác, sinh đi sinh lại bao lần. Sữa mẹ mà chúng ta uống còn nhiều hơn nước trong 4 biển. Rồi công ơn dưỡng dục của cha, đời này kiếp này làm sao trả hết. Bởi thế, Phật dạy phương pháp cúng dường cao quý nhất vốn không phải bạc vàng chất núi, mà chính là cúng dường cha mẹ. Và từ ngàn xưa thì chữ hiếu là nền tảng của đạo đức. Gia đình là nền tảng của xã hội. Trong gia đình thì chữ hiếu là nền tảng để xây dựng hạnh phúc, đem đến sự an vui, an lạc cho tất cả mọi người. Con cái có hiếu với cha mẹ, ngoài việc mang lại niềm hạnh phúc chung trong gia đình, còn mang đến cho chính mình sự an lạc, bình an. Đức Phật cũng đưa ra tiêu chuẩn đối với một người con được gọi là hiếu đạo thì phải hội đủ cả hai mặt sự và lý. Sự là hình thức báo đáp bên ngoài, là lo lắng, chăm nom, phụng dưỡng cha mẹ khỏi mọi điều kiện thiếu thốn về vật chất, luôn luôn trọng kính lễ cha mẹ và không được làm cho cha mẹ phiền lòng. Lý là chăm lo đời sống tâm linh cho cha mẹ, hướng cha mẹ phát khởi thiền tâm, gieo tạo phước lành, tu theo chánh đạo. Là làm sao cho cha mẹ hiểu rõ đường lành, tin sâu nhân quả, thoát ngoài dòng mê tín, ra khỏi luân hồi nghiệp báo, đạt được an lạc, giải thoát trong hiện tại và tương lai. Với những người ngược đãi cha mẹ, nói lời bất kính với đấng sinh thành, sẽ chịu quả báo. Dù phúc báo có gây dựng bao nhiêu, cũng mất hết. Kiếp này không chịu hết thì sang đến tận kiếp sau. Trong kinh Nhẫn Nhục, Đức Phật dạy, điều lành cao tột chẳng gì bằng hiếu, điều ác cùng cực chẳng gì bằng bất hiếu. Còn trong kinh báo hiếu phụ mẫu trong ân, Đức Phật cho biết quả báo của tội bất hiếu như sau. Người con bất hiếu với cha mẹ là người thấp kém về nhân phẩm, bị người đời khinh rẻ và bị pháp luật trừng trị. Về sau không đủ tư cách làm cha mẹ và sẽ bị con cái bất hiếu trở lại. Chẳng những thế, sau khi chết đi,
người con bất hiếu còn bị đọa vào địa ngục hoặc sinh